Nếu đứng trước The Ambassadors hay chân dung hai đại sứ lần đầu tiên, rất có thể bạn sẽ nghĩ đây chỉ là một bức chân dung đôi của hai quý tộc trẻ tuổi. Họ đứng lặng trước một tấm rèm xanh trong những bộ trang phục được may từ nhung, lụa và lông thú. Ánh sáng phản chiếu trên chuôi kiếm lướt qua những nếp gấp của lớp áo sa tanh rồi dừng lại trên tấm thảm phương đông phủ kín chiếc bàn ở giữa. Hans Holbein the Younger tái hiện từng chất liệu với độ chính xác đáng kinh ngạc, khiến mọi thứ hiện lên gần như có thể chạm vào. Ấn tượng đầu tiên là sự giàu có, học thức và địa vị. Nhưng Holbein không tạo ra bức tranh này chỉ để ca ngợi những con người thành đạt. Ông muốn người xem nhìn lâu hơn. Và khi ánh mắt bắt đầu rời khỏi hai nhân vật để quan sát chiếc bàn giữa họ, câu chuyện thực sự mới dần mở ra. Bức tranh được hoàn thành vào năm 1533, một năm mang nhiều biến động đối với châu Âu. Ở nước Anh, Henry VIII vừa quyết định kết hôn với Anne Boleyn sau khi giáo hoàng từ chối hủy bỏ cuộc hôn nhân đầu tiên của ông với Catherine xứ Aragon. Quyết định ấy không chỉ thay đổi vận mệnh của triều đình Anh mà còn dẫn đến việc nhà vua tách khỏi giáo hội Công giáo La Mã, đặt nền móng cho giáo hội Anh độc lập với Công giáo La Mã. Đối với các quốc gia châu Âu, đây không đơn thuần là chuyện riêng của Hoàng gia Anh. Mọi chuyển động tại London đều có thể làm thay đổi cán cân quyền lực trên lục địa. Người đàn ông đứng bên trái bức tranh chính là một phần của câu chuyện ấy. Ông là Jean de Dinterville, đại sứ Pháp tại triều đình Anh và là một trong những cận thần được vua Francis một đặc biệt tin cậy. Nhiệm vụ của ông là theo dõi tình hình chính trị tại London và gửi báo cáo về nước Pháp. Chính Dinterville cũng thay mặt nhà vua tham dự lễ cưới của Henry VIII với Anne Boleyn, một sự kiện khiến các triều đình châu Âu đều dõi theo. Đứng bên phải là Georges de Selve, giám mục giáo phận Laval. Dù là một giáo sĩ, ông thường xuyên được giao những nhiệm vụ ngoại giao. Trước đó vài năm, Georges từng tham dự hội nghị Spire, nơi hoàng đế Charles V cố gắng tìm tiếng nói chung giữa Công giáo và kháng cách. Hai người bạn trẻ xuất hiện trong bức tranh không chỉ với tư cách những nhân vật có địa vị, mà còn là những người trực tiếp chứng kiến châu Âu bước vào một thời kỳ đầy biến động. Nhiều học giả cho rằng The Ambassadors cũng là cách Dinterville lưu giữ cuộc gặp gỡ ấy, một dấu mốc của tình bạn giữa những tháng ngày đầy áp lực. Có lẽ vì thế mà Holbein không để hai người đứng sát nhau. Ông đặt giữa họ một chiếc bàn lớn, như thể chính thế giới họ đang sống mới là nhân vật trung tâm của bức tranh. Ánh mắt người xem thường được dẫn lên tầng trên của chiếc bàn trước tiên. Ở đó là những dụng cụ dùng để quan sát bầu trời, đồng hồ mặt trời, thước đo thiên văn và quả địa cầu thiên văn. Vào thế kỷ 16, đây là những thiết bị có giá trị rất cao, gắn liền với những học giả đang tìm cách đo đạc thời gian, xác định vị trí các thiên thể và khám phá quy luật vận hành của vũ trụ. Thời kỳ phục hưng đánh dấu sự thay đổi trong cách con người nhìn thế giới. Thay vì chỉ tiếp nhận tri thức từ truyền thống, họ bắt đầu quan sát, đo lường và kiểm chứng. Những dụng cụ trên chiếc bàn vì thế không đơn thuần thể hiện sự giàu có của chủ nhân bức tranh. Chúng phản ánh niềm tin rằng con người có thể từng bước hiểu được trật tự của tự nhiên bằng lý trí và khoa học. Rời khỏi bầu trời, ánh mắt hạ xuống tầng dưới. Ở đây, thế giới trở nên gần gũi hơn. Một quả địa cầu địa lý đặt cạnh sách số học, cây đàn lute, bộ sáo và quyển thánh ca. Holbein không sắp xếp chúng như những món đồ trang trí. Chúng giống những mảnh ghép của đời sống châu Âu đầu thế kỷ 16. Quả địa cầu ghi dấu Policy, quê hương của Jean de Dinterville và cũng là nơi bức tranh từng được treo trong đại sảnh của lâu đài gia đình ông. Quyển sách số học mở ở phần nói về phép chia, phản chiếu sự phát triển của thương mại, hàng hải và toán học trong thời đại những tuyến đường biển ngày càng mở rộng. Ngay dưới cổ đàn là quyển thánh ca của Martin Luther. Holbein mở sách ở hai bài hát không nằm liền nhau trong bản in thông thường, Come Holy Ghost và The Ten Commandments. Nhiều nhà nghiên cứu cho rằng sự lựa chọn này không phải ngẫu nhiên. Giữa lúc châu Âu bị chia cắt bởi những tranh luận tôn giáo, hai bài thánh ca đều hướng đến khát vọng về sự thống nhất của đức tin. Nhưng từ đây, Holbein bắt đầu để người xem nhận ra những vết đạn đầu tiên. Một dây trên cây đàn lute đã bị đứt, bộ sáo đặt bên cạnh lại thiếu mất một chiếc. Hai chi tiết rất nhỏ, dễ bị bỏ qua nếu chỉ nhìn lướt qua bức tranh. Trong nghệ thuật phục hưng, âm nhạc từ lâu đã tượng trưng cho sự hòa hợp. Khi cây đàn không còn nguyên vẹn và bộ sáo không còn đầy đủ, hình ảnh ấy cũng trở thành lời gợi nhắc về một thế giới đang đánh mất sự cân bằng. Phía trên cùng của bức tranh, sau lớp rèm xanh, một cây thánh giá chỉ hiện ra một phần. Holbein không giấu nó hoàn toàn, nhưng cũng không đặt nó ở nơi dễ thấy. Người xem chỉ nhận ra khi dành thời gian quan sát thật kỹ. Giữa những chuyển động của khoa học, chính trị và ngoại giao, biểu tượng của đức tin vẫn hiện diện, âm thầm nhưng bền bỉ. Đến đây, bức tranh dường như đã kể xong câu chuyện của mình. Ít nhất, đó là cảm giác mà Holbein muốn người xem tin. Ngay dưới chân hai người đàn ông là một hình thể kéo dài và méo mó, gần như không thể nhận diện. Nó không giống bất kỳ vật thể nào khác trong tranh,
cũng không tuân theo phối cảnh hoàn hảo mà Hoban đã sử dụng ở mọi chi tiết còn lại. Chỉ khi rời khỏi vị trí đứng chính diện và nhìn từ một góc rất hẹp, hình dạng ấy mới bất ngờ trở thành một chiếc đầu lâu. Hoban đã sử dụng kỹ thuật anamorphosis, một dạng phối cảnh biến dạng khiến hình ảnh chỉ hiện đúng khi người xem thay đổi vị trí quan sát. Chi tiết ấy làm thay đổi hoàn toàn cách ta nhìn bức tranh. Suốt từ đầu, Hoban liên tục chứng minh khả năng tái hiện hiện thực với độ chính xác gần như tuyệt đối. Ông khiến người xem tin vào đôi mắt của mình, tin rằng những gì đang hiện ra trước mặt chính là toàn bộ câu chuyện. Rồi ông đặt ngay giữa bức tranh một hình ảnh mà đôi mắt không thể nhận ra nếu chỉ đứng yên. Chiếc đầu lâu cũng như cây thánh giá khuất sau tấm rèm đều là những điều không xuất hiện trước ánh nhìn đầu tiên. Có lẽ đó mới là điều Hoban muốn nói. Con người có thể đo đạc bầu trời, khám phá đại dương, phát triển khoa học, nghệ thuật và ngoại giao. Họ có thể hiểu rất nhiều về thế giới quanh mình, nhưng vẫn luôn tồn tại những giới hạn mà tri thức, địa vị hay quyền lực không thể vượt qua. The Ambassadors vì thế không chỉ là chân dung của Jean de Dinteville và Georges de Selve. Nó là lời suy ngẫm về cách con người nhìn nhận thế giới, về những gì hiện ra trước mắt và cả những điều chỉ có thể nhận ra khi ta sẵn sàng thay đổi góc nhìn của mình. Nếu bạn cảm thấy hứng thú với hành trình lật mở những mật mã bí ẩn và những câu chuyện phía sau các kiệt tác hội họa thế giới, hãy nhấn đăng ký kênh Truy Tìm Ý Nghĩa. Chúng ta sẽ còn gặp lại nhau trong những video tiếp theo. Giờ thì xin chào và hẹn gặp lại!